Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và mẹ. Tiểu sử Thánh Giacôbê Tiền Tông Đồ. Thánh Giacôbê, con ông Giê-bê-đê và bà Salome, là anh của Thánh Gioan và bà con với Chúa Giêsu. Người ta gọi ngài là Thánh Giacôbê Tiền, để phân biệt với Thánh Giacôbê Hậu, cũng là một tông đồ và làm giám mục Giê-ru-sa-lem. Gọi là Tiền vì ngài được gọi trước hay vì ngài cao lớn hơn, nhất là vì ngài lớn tuổi hơn. Thánh nhân cùng với em là Gioan được kêu gọi làm tông đồ trong khi họ đang chài lưới bên bờ biển Galilee. Trong tường thuật này, chúng ta thấy gia đình ông Giê-bê-đê xem như cũng khá giả và có thuê những người làm công. Kể từ khi bỏ cha mẹ, chài lưới và những người làm công, anh em Giacôbê và Gioan luôn sát cánh bên Chúa. Họ chia sẻ với người nếp sống, con người cáo có hang, con chim có tổ, con người không có chỗ dựa đầu, và trong những buổi tiệc vui như ở Cana. Trong cộng đoàn tông đồ, Giacôbê luôn giữ một chỗ đứng quan trọng sau Phêrô. Bởi vậy, ngài được vào số 3 môn đệ trong các biến cố phục sinh cho con gái Gia-rô, biến hình và hấp hối ở Gethsemane. Giacôbê hẳn phải hiểu rõ đặc ân của mình và ông đã đáp trả bằng một nhiệt tình cũng đặc biệt. Một lần qua Samaria, ông đã bất mãn vì dân làng không tiếp đón Chúa Giêsu một cách nồng hậu. Ông phát biểu, thưa Ngài có muốn chúng tôi khiến lửa từ trời giáng xuống mà tiêu diệt chúng không? Nhiệt tình của ông giống như Elia, nhưng Chúa Giêsu lại sửa sai tính nóng nảy ấy của ông. Các ngươi không biết các ngươi ứng theo thần khí nào. Và người đặt cho Giacôbê và Gioan biệt danh là Boanerge, nghĩa là con cái của sấm sét, dĩ nhiên là con người. Khi theo Chúa Giêsu, các ông vẫn còn những yếu đuối. Khi nghe loan báo về cuộc hoàn thành sứ mạng sắp tới, Giacôbê và em ông không ngần ngại thưa, xin cho chúng tôi được ngồi, một người bên hữu, một người bên tả, trong vinh quang của Thầy, không hứa sẽ thỏa mãn ước vọng của họ. Chúa Giêsu đã chỉ hỏi, các ngươi có thể uống chén ta uống và chịu thanh tẩy, thứ thanh tẩy ta phải chịu không? Một lần nữa, các ông bày tỏ nhiệt tình của mình, thưa được. Đã có những phút giây Giacôbê vì yếu đuối như các tông đồ khác, như khi ngủ vùi khi Chúa Giêsu trải qua cơn hấp hối hay như việc ông trốn chạy trước cuộc khổ nạn của Thầy. Tuy nhiên, sau khi gặp gỡ đấng phục sinh, nhất là sau ngày lễ hiện xuống, Giacôbê đã thực hiện lời hứa của Ngài. Ngài sẵn sàng chịu chết dưới lưỡi gươm theo. Thế là Giacôbê đã trở thành vị tông đồ đầu tiên lấy máu đào làm chứng đức tin và tình mến của mình vào thế kỷ thứ hai. Clemente thành Alexandria đã làm chứng rằng, chính kẻ tố cáo thánh nhân lại được Ngài cải hóa và lãnh phúc tử đạo cùng lúc với Ngài. Truyền thống cho rằng Giacôbê đã mang tin mừng đến Tây Ban Nha. Tuy nhiên điều này không được chứng thực rõ ràng. Lần đầu tiên truyền thống này được viết ra vào thế kỷ thứ 7, dựa vào nguồn Hy Lạp không đáng tin. Một thế kỷ sau, khi một ngôi sao chỉ cho thấy ngôi mộ của Thánh Giacôbê, niềm tin của quần chúng bắt đầu lan rộng. Nơi hành hương ở Compostela, có lẽ bởi chữ Camputen, tạm dịch cánh đồng cao, là trung tâm rất nổi tiếng. Dầu chúng ta tin rằng Thánh Giacôbê có đi Tây Ban Nha đi nữa thì cũng không thể nói được rằng nơi đây có di tích của thánh nhân. Truyền thuyết kể lại rằng, Thánh Giacôbê đã khống chế viên phù thủy có tên là Hermogen, đã giải thoát ông ta khỏi sự kìm kẹp của ma quỷ và sau đó ném tất cả các sách phù thủy của ông ta xuống biển. Trên đường đi tới nơi hành hình, Thánh Giacôbê đã chữa lành cho một người bị bại liệt và đã xin viên đao phủ một chai nước để Ngài làm phép rửa cho Josias, tức viên lính, theo lệnh của cấp trên, đã trói Thánh Giacôbê bằng dây thừng, nhưng đã trở lại ngay tại nơi thánh nhân bị hành hình. Và rồi, ngay sau đó, chính Josias cũng bị chém đầu cùng với Thánh Giacôbê. Tại Jerusalem có một ngôi thánh đường kính Thánh Giacôbê được cho là tọa lạc ngay tại nơi thánh nhân được phúc tử đạo. Vào năm 70, các thánh cốt của Ngài được chuyển đến đan viện Thánh Giacôbê nằm trên núi Horeb trong sa mạc Sinai, và ngày nay, đan viện này được đổi tên thành đan viện Thánh Catharina. Thánh Giacôbê là vị tử đạo duy nhất được ghi lại trong Tân Ước. Vì thế, Ngài được coi là người đầu tiên trong nhóm 12 đã chịu tử đạo vì đức tin. Giáo hội phương Tây mừng kính Ngài từ thế kỷ thứ 8. Các giáo hội theo nghi lễ Copт và Byzantine thì mừng lễ Ngài sớm hơn, vào một ngày gần lễ Phục sinh. Từ thế kỷ thứ 4, việc tôn kính Thánh Giacôbê đã lan rộng ở Tây Ban Nha. Người ta đã tôn kính mộ của người tại Compostela, Galicia,
khiến nơi đây thành một trong các trung tâm hành hương lớn thời Trung Cổ, sau Jerusalem và Roma. Một truyền thuyết thế kỷ thứ 12 kể trong công vụ Thánh Gia-cô-bê cho rằng Ngài đã giảng đạo cho Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha. Vậy nên Thánh Gia-cô-bê trở thành thánh bảo vệ nước Tây Ban Nha trong cuộc chiến đấu bảo vệ đức tin, giải phóng khỏi tay người Maurer. Việc tôn kính người lan khắp châu Âu, sang đến châu Mỹ Latin, tại đây nhiều thành phố mang tên người, như Santiago ở Chile, Cuba hay Del Estero, nước Argentina. Lễ kính. Trước đây tại vùng Trung Âu, vào ngày lễ kính Thánh Gia-cô-bê, các nông dân thường mang những trái táo đầu mùa tới nhà thờ để được làm phép, và thường thì ngày này là một ngày hội chợ. Người ta thường trình bày Thánh Gia-cô-bê như là một thương gia bán hàng với giá phải chăng trong các ngày hội chợ diễn ra. Cả giáo hội Công giáo lẫn giáo hội Tin lành đều mừng kính Thánh Gia-cô-bê vào ngày 25 tháng 7. Riêng giáo hội Chính thống thì mừng kính Ngài vào ngày 30 tháng 4.